Củ tỏi, củ tỏi, củ tỏi, quả ớt, quả ớt, quả ớt, củ khoai tây, củ cải trắng, quả bí ngô, quả bí ngô, bắp cải, nấm, nấm, dưa chuột, củ hành, đậu Hà Lan, đậu bắp, cải thảo, măng cụt, quả bưởi, quả chuối, quả dứa, quả đu đủ, quả đu đủ, quả hồng, quả đào, quả roi, quả vú sữa, dâu tây, chùm nhãn, quả mãng cầu, quả xoài, quả na, quả chôm chôm, quả chôm chôm, quả táo, quả sầu riêng, quả chùm vải, ô tô, xe đạp, cái trống phùng phùng phùng, búp bê, con lợn, con bò sữa, con ngựa, con trâu màu đen, con trâu có hai cái sừng dài, con gà mái cụp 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 cụp, con gà mái cụp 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 cụp, con gà trống con thỏ, con chó, ông già Noel, cái gối, cái bô màu đỏ, xe đẩy, đôi giày, cái quạt mát, cái chậu, quả trứng, điện thoại di động, lọ tăm, con lợn bắp, cái đèn, cái vật muỗi, cái phích đựng nước nóng.
chai rượu, cái chổi, cái chổi, pin, đôi pin, cái đĩa, đấy, cái đĩa, hộp sữa, điện thoại, thùng rác, cái chiếu, cái áo, cái quần, cái bút bi. Tạm biệt các bé.